bếp của mẹ. Trong một ngôi nhà nọ, có ba mẹ và một bé gái. Bà mẹ rất hay nấu ăn cho gia đình và con gái của bà. Hôm nay đi làm về muộn nên người mẹ nấu món mì thật nhanh cho cả nhà cùng ăn. Mẹ ơi, nay mẹ đi làm có mệt không mẹ? Mệt lắm, nhưng thấy Mi, mẹ hết mệt rồi nè. Này con đi học cô giáo dạy con rất nhiều câu chuyện hay lắm đó. Vậy hả? Tối con kể mẹ nghe nhé. Mi giỏi quá. Mẹ nấu cơm hả mẹ? Mẹ nấu cho cả nhà cùng ăn nè. Mẹ nấu món gì dạ mẹ? Nay mẹ về trễ, ba sắp về rồi, nên mẹ nấu món mì gói cho nhanh, rồi cả nhà cùng ăn nha. Có khó không hả mẹ? Không khó đâu, mẹ dạy Mi cách nấu nhé. Dạ. Mì trứng nước. Bước 1. Chuẩn bị nguyên liệu. Nấu món này con hãy chuẩn bị các nguyên liệu sau đây nhé. Thành phần đủ cho một người ăn nhé Mi. Một gói mì. Một quả trứng gà hay vịt đều được. Một ít rau xanh, cải xanh, cà chua hoặc dưa leo, cà rốt, loại nào cũng được nhé. Bước 2. Luộc rau. Con đem rau củ quả và trứng rửa thật sạch với nước 3 lần nhé. Lần đầu bỏ một chút muối vào ngâm 5 phút. Rửa sạch xong vớt rau và trứng ra rổ cho ráo nước. Tiếp theo bỏ rau củ vào nồi nước, bỏ xíu muối luộc chín sơ trong 1 phút. Sau đó vớt tất cả ra tô. Con nhớ đừng luộc quá lâu, rau sẽ không xanh và mất vitamin nhé. Bước 3. Chiên trứng. Con cho dầu vào chảo nóng. Dầu sôi rồi đập một quả trứng vào. Khoảng 5 phút trứng chín con múc ra, cẩn thận để trứng không bể nhé. Khi chiên dầu nóng rất dễ bắn vào người, Mi nhớ cẩn thận nhé tránh bị bỏng. Vết bỏng sẽ làm con bỏng rát lâu lành. Bữa sau mẹ sẽ dạy Mi cách trị bỏng nhé. Bước 4. Nấu mì. Con xé gói mì cho vào tô to. Sau đó nấu nước sôi đổ vào tô mì. Cẩn thận nước đổ ra ngoài nhé. Sau đó chờ 3 phút để nở ra, cho cả gói gia vị trong mì vào luôn nhé Mi. Tiếp theo con bỏ rau củ và trứng chiên vào. Thế là hoàn thành món mì trứng nước rồi nè. Bước 5. Ăn thôi. Wow, ngon quá mẹ ơi. Chờ ba về mình ăn chung nhé con. Ba về rồi. Hai mẹ con ăn tối hả? Hai mẹ con đang chờ ba về ăn chung nè. Ba thay đồ rồi cả nhà ăn chung nhé. Đói lắm rồi ba ơi.